Giữa lúc chiến trường Đông Âu tăng nhiệt, xuất hiện một nhân tố khác thu hút sự chú ý của thế giới những ngày qua. Kiev nói bắn hạ các khinh khí cầu Nga bị nghi mang theo thiết bị trinh sát. Trong khi đó, Ukraine lần đầu sản xuất đạn pháo với một quốc gia NATO. Đáng chú ý, Bộ trưởng Quốc phòng Anh ước tính Nga triển khai gần như toàn bộ quân đội ở Ukraine. Mặt khác, Mỹ nói phương Tây sẽ cung cấp Ukraine các năng lực vũ khí quyết định. Nói về khối quân sự chính trị lớn nhất thế giới, Ba Lan nêu cách tăng cường hệ thống phòng thủ của NATO ở sườn phía đông. Estonia và Đan Mạch tổ chức tập trận hỏa lực đối phó kịch bản kẻ thù đổ bộ đường biển. Mỹ hy vọng Trung Quốc không hành động quân sự ở Đài Loan vì các chuyến thăm. Hàng ngàn người dân Colombia biểu tình phản đối biện pháp cải cách của chính phủ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Chính quyền quân sự Kiev ngày 15 tháng 2 thông báo 6 khinh khí cầu của Nga đã được phát hiện trên bầu trời Kiev và hầu hết đã bị bắn hạ. Cơ quan này nói rằng những quả khinh khí cầu này có thể mang theo thiết bị trinh sát nhưng không nêu thời điểm cụ thể chúng bay qua thủ đô. Cảnh báo phòng không đã được ban bố ở Kiev vào ngày thứ Tư, theo Reuters. Theo thông tin được làm rõ, những quả khinh khí cầu di chuyển dưới tác động của gió, chính quyền quân sự Kiev viết trên Telegram. Ngay trước khi thông báo được công bố, người phát ngôn lực lượng không quân Ukraine, Yuria Ihnat, cho biết Nga có thể sử dụng khinh khí cầu trong nỗ lực mới để bảo vệ kho máy bay không người lái trinh sát của nước này. Đối phương muốn chúng tôi sử dụng lực lượng và các thiết bị quân sự tên lửa phòng không để đối phó với các khinh khí cầu, ông Ihnat nói với truyền thông Ukraine. Sau đó, ông xác nhận còi báo động không kích đã vang lên ở thủ đô vào ngày 15 tháng 2 là vì quả khinh khí cầu của Nga. Hiện Nga chưa đưa bình luận về các tuyên bố trên của Ukraine. Theo đài Sky News, ngày 16 tháng 2, một nhà sản xuất vũ khí Ukraine vừa tiết lộ rằng nước này đã bắt đầu sản xuất đạn pháo với một quốc gia NATO, mặc dù không nêu chi tiết vì lý do an ninh. Ukroboronbom nói rằng họ đã hợp tác với một quốc gia Trung Âu. Trong một tuyên bố, công ty cho biết hai quốc gia đã bắt tay sản xuất đạn cối 20mm, loại đạn mà Ukraine đang có nhu cầu cao. Natalia Sát, người phát ngôn viên của Ukroboronbom, cho biết đây là sản phẩm đầu tiên nằm trong sự hợp tác của Ukraine với một nước NATO. Không chỉ đạn pháo, Ukraine sẽ sớm gia tăng sự hợp tác với các nước đối tác ở những sản phẩm khác nhau. Vị phát ngôn viên nói thêm, theo bà, các đội sửa chữa lưu động đang làm việc để sửa chữa từ 90 đến 95% thiết bị quân sự và xe bọc thép gần tiền tuyến. Chúng tôi chủ yếu tự điều phối và đang muốn mở rộng hoạt động này với sự trợ giúp của các đối tác. Chúng tôi muốn đẩy nhanh tiến độ hơn nữa, phát ngôn viên Natalia Sát nói thêm. Tạp chí Newsweek ngày 15 tháng 2 trích thông báo của Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace, ước tính Nga đã triển khai gần như toàn bộ quân đội tại Ukraine. Hiện chúng tôi ước tính 97% quân đội Nga, gần như toàn bộ quân đội Nga hiện đang được triển khai ở Ukraine, Bộ trưởng Wallace nói với đài BBC ngày 15 tháng 2. Ông đưa ra bình luận trên từ Brussels, nơi ông tham dự cuộc họp các Bộ trưởng Quốc phòng NATO. Cũng có mặt tại sự kiện này, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết đã thúc giục các thành viên Liên minh tăng chi tiêu quốc phòng giữa bối cảnh xung đột ở Ukraine tiêu hao vũ khí của NATO. Quay lại với phát biểu của Bộ trưởng Quốc phòng Anh, ông Wallace cho biết, sự hỗ trợ của Anh dành cho Ukraine không tác động đến quốc phòng của nước này. Ông nói, hỗ trợ Ukraine đánh bại Nga trong xung đột sẽ củng cố an ninh của chúng tôi. Nếu 97% quân đội Nga hiện đang được triển khai ở Ukraine, với tỷ lệ tiêu hao rất cao trong khi gần 2/3 số xe tăng của họ bị phá hủy hoặc hỏng hóc, điều đó sẽ tác động trực tiếp đến an ninh của châu Âu, Bộ trưởng Wallace nói thêm. Vị Bộ trưởng cũng nói về những thất bại mà Tổng thống Vladimir Putin có thể đối mặt, bao gồm việc chịu tổn thất lớn về binh sĩ để có thể tiến công trên nhiều mặt trận ở Ukraine. Hiện phía Nga chưa đưa bình luận về các tuyên bố trên của Bộ trưởng Quốc phòng Anh. Hãng tin TASS dẫn phát biểu của Phó Chánh Văn phòng thứ nhất của Điện Kremlin, Sergei Kiryenko hôm 14 tháng 2 cho biết, Nga sẽ đạt được tất cả mục tiêu mà Tổng thống Vladimir Putin đặt ra cho chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine. Phó Chánh Văn phòng Điện Kremlin, ông Kiryenko phát biểu, chúng tôi sẽ hoàn thành các mục tiêu trên chiến trường
và tất cả nhiệm vụ của chiến dịch quân sự đặc biệt do Tổng thống Putin đề ra đều sẽ được thực hiện. Ông nói thêm, trước những áp lực chưa từng có tiền lệ về kinh tế, chúng ta không chỉ cần sống sót và cũng sẽ không chờ đợi, mà sẽ tận dụng thời điểm này để mở rộng quy mô phát triển. Ông Kiriyenko cho rằng, Nga hiện tại không chỉ cần tiếp tục bảo vệ lợi ích kinh tế, mà nên tận dụng thời cơ khi nhiều công ty nước ngoài rời khỏi xứ sở Bạch Dương để thúc đẩy sự phát triển các thương hiệu vững mạnh trong nước. Tổng thống Putin với tư cách là tổng tư lệnh tối cao của quân đội Nga đã đặt ra nhiệm vụ cho tổ hợp công nghiệp quân sự về phát triển đột phá công nghệ cao. Chúng ta phải tận dụng cơ hội này để phát triển, không nên dừng lại dù chỉ một giây, ông Kiriyenko nhấn mạnh. Trong khi đó, phương Tây tiếp tục nỗ lực tiếp sức cho Kiev. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin ngày 15 tháng 2 tuyên bố, các nước đối tác của Ukraine có mục tiêu cung cấp thêm các năng lực vũ khí sẽ mang tính quyết định trong bất kỳ cuộc tấn công nào. Chúng tôi đang cung cấp thêm cho Ukraine các khả năng mà tôi nghĩ sẽ giúp Kiev tạo ra sự khác biệt đáng kể trong cuộc phản công vào mùa xuân. Reuters dẫn lời Bộ trưởng Austin cho biết, ông đưa ra tuyên bố này trong cuộc họp với các bộ trưởng quốc phòng NATO ở Brussels. Theo ông, mỗi hệ thống mà NATO sẽ cung cấp liên minh sẽ huấn luyện các binh sĩ về hệ thống đó. Cùng ngày, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov cho biết, ông tin rằng các nước phương Tây sẽ gửi máy bay chiến đấu cho Kiev, mặc dù cho đến nay một số nước vẫn tỏ ra e ngại với ý tưởng này. Trong một cuộc phỏng vấn với Reuters tại Brussels, ông nhấn mạnh, chiến đấu cơ là cần thiết, vì đó sẽ là một phần của hệ thống phòng không bảo vệ Ukraine khỏi các cuộc tấn công của Nga. Theo ông, các đồng minh phương Tây đã gửi các loại vũ khí mà họ từng từ chối không cung cấp. Theo vị Bộ trưởng Quốc phòng, phòng không vẫn là ưu tiên hàng đầu của Ukraine về viện trợ quân sự. Mặc dù Kiev đã nhận được nhiều hệ thống tiên tiến, ông nói rằng nếu Nga bắt đầu một cuộc tấn công lớn thì họ sẽ đưa lực lượng không quân vào cuộc nhiều hơn. Nếu Nga bắt đầu một chiến dịch tấn công thực sự, chắc chắn họ sẽ sử dụng máy bay để ngăn chặn lực lượng phòng thủ của Ukraine, nhằm chiếm ưu thế trên bầu trời. Đó sẽ là một mối đe dọa thực sự. Vì thế, chúng tôi cần nhiều máy bay hiện đại để ngăn chặn điều này, Bộ trưởng Ukraine nói thêm. Thủ tướng Thụy Điển đã bất ngờ đến thăm thủ đô Kiev của Ukraine vào ngày 15 tháng 2, đồng thời bày tỏ sự ủng hộ của Thụy Điển đối với việc Ukraine gia nhập Liên minh châu Âu EU. Chúng tôi sẽ làm tất cả trong khả năng để đảm bảo tương lai chính đáng của Ukraine với tư cách là thành viên của EU. Ukraine là một quốc gia châu Âu, các bạn thuộc về châu Âu và các bạn nên nằm trong EU. Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson cho biết trong cuộc họp báo. Đáp lại, Tổng thống Ukraine Zelensky hy vọng rằng các cuộc đàm phán về tư cách thành viên EU của nước này có thể bắt đầu trong năm nay. Chúng tôi rất muốn điều này và sẽ không có trở ngại nào đối với việc đó, Reuters dẫn lời Tổng thống Zelensky cho hay. Thụy Điển hiện giữ chức chủ tịch luân phiên của EU. Hồi tháng 2 năm ngoái, Tổng thống Ukraine đã ký đơn xin gia nhập EU tại hội nghị thượng đỉnh diễn ra vào tháng 6 ở Bỉ. Các nhà lãnh đạo EU đã nhất trí cấp quy chế ứng cử viên gia nhập cho Ukraine và Moldova. Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda ngày 15 tháng 2 cho biết, nước này đang tìm kiếm các kế hoạch mới để bảo vệ các quốc gia sườn phía đông của NATO. Tuyên bố của ông được đưa ra khi bắt đầu cuộc họp của các bộ trưởng quốc phòng NATO. Phát biểu tại một cuộc họp báo cùng với Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg, Tổng thống Duda kêu gọi tăng sự hiện diện quân sự và cơ sở hạ tầng dọc theo rìa phía đông của Liên minh. Viện dẫn điều 5 quy tắc phòng thủ chung của NATO, Tổng thống Ba Lan nhấn mạnh, các quốc gia sườn phía đông muốn kế hoạch này có thể thực hiện được ngay lập tức trong trường hợp bị tấn công. Tiếp đến, nhà lãnh đạo nói rằng việc chuyển giao khí tài quân sự hiện đại của Mỹ và Hàn Quốc đến Ba Lan sẽ là một sự tăng cường lớn cho hệ thống phòng thủ của Liên minh. Tổng thống Duda, Ba Lan sẽ chi 4% GDP cho quốc phòng vào năm 2023, gấp đôi chi tiêu 2% của Liên minh. Khinh hạm đô đốc Goscorp sẽ tham gia một cuộc tập trận hải quân chung với các đối tác Nam Phi và Trung Quốc. Cuộc tập trận được lên kế hoạch từ ngày 17 đến ngày 27 tháng 2. Theo hãng tin Reuters, khinh hạm này trước đó đã phóng thử tên lửa siêu thanh Zircon, vũ khí mà Tổng thống Putin ca ngợi là độc nhất vô nhị và không quốc gia nào có thể so sánh được. Nghe cho biết tên lửa Zircon bay với tốc độ gấp 9 lần âm thanh với tầm bắn hơn 1.000 km. Vào ngày 15 tháng 2, con tàu được nhìn thấy đang neo đậu tại cảng Cape Town của Nam Phi. Tổng lãnh sự quán Nga tại Cape Town cho biết, khinh hạm Goscorp đang hướng tới thành phố Duban để tham gia cuộc tập trận mang tên Mosi. Theo hãng thông tấn TASS, khinh hạm Goscorp sẽ tham gia vào cuộc tập trận hải quân chung với Trung Quốc và Nam Phi. Đây là cuộc tập trận thứ hai có sự tham gia của 3 quốc gia ở Nam Phi. Trước đó, khinh hạm đô đốc Goscorp đã tổ chức các cuộc tập trận ở biển Na Uy sau khi Tổng thống Putin gửi chiến hạm tới Đại Tây Dương.
như một tín hiệu đến phương Tây rằng Nga sẽ không lùi bước ở Ukraine, theo Reuters. Trong một diễn biến khác, Bộ Chỉ huy Phòng không Bắc Mỹ NORAD thông báo đã triển khai tiêm kích để theo dõi và ngăn chặn các máy bay ném bom chiến lược của Nga xuất hiện ngoài khơi bang Alaska. Cụ thể, NORAD ngày 13 tháng 2 triển khai tiêm kích ứng phó và ngăn chặn các máy bay Nga tiếp cận gần Alaska, bao gồm các máy bay ném bom chiến lược Tu-95MS được hộ tống bởi các tiêm kích Su-35. NORAD viết trên Twitter, lực lượng phòng không Bắc Mỹ ở khu vực Alaska đã phát hiện, theo dõi, chủ động xác định và ngăn chặn 4 máy bay Nga tiến vào vùng nhận dạng phòng không Alaska vào hôm 13 tháng 2 năm 2023. Thông báo viết, các máy bay Nga đã ở trong không phận quốc tế và không đi vào không phận thuộc chủ quyền Mỹ hay Canada. Hoạt động của Nga gần vùng nhận dạng phòng không Bắc Mỹ diễn ra thường kỳ và không được xem là mối đe dọa hay sự khiêu khích, thông báo nói rõ. NORAD cho biết thêm, các chuyến bay của Nga hoàn toàn không liên quan đến việc NORAD và Bộ Tư lệnh phương Bắc của Mỹ bắn hạ một số vật thể bay không xác định trên bầu trời Bắc Mỹ trong 2 tuần qua. Về phía Nga, ngày 14 tháng 2, Bộ Quốc phòng nước này cũng thông báo đã triển khai 2 máy bay ném bom chiến lược Tu-95MS thực hiện chuyến bay bên trên vùng nước trung lập ở biển Barents. Nhiệm vụ diễn ra trong hơn 7 giờ. Tu-95 là máy bay ném bom chiến lược của Liên Xô cũ và vẫn là khí tài quan trọng của không quân Nga hiện nay. Máy bay có năng lực oanh kích tầm xa với hàng loạt vũ khí, bao gồm cả vũ khí hạt nhân. Trọng tải cất cánh của máy bay khoảng 185 tấn, trọng tải chiến đấu 25 tấn, phạm vi hoạt động thực tế khoảng 10.500 km. Số thành viên phi hành đoàn gia là 7 người, theo TASS. Cũng liên quan đến năng lực quốc phòng của Nga, Nga được cho là trưng bày khoảng 200 loại vũ khí và thiết bị quân sự tại triển lãm Aero India 2023 đang diễn ra tại Ấn Độ. Theo ban tổ chức, 807 công ty, trong đó có 109 công ty nước ngoài, sẽ tham gia sự kiện năm nay. Theo TASS, công ty vũ khí nhà nước Nga, Rosoboronexport, trước đó cho biết họ sẽ trưng bày khoảng 200 loại vũ khí và khí tài quân sự tiên tiến nhất do Nga sản xuất, bao gồm máy bay chiến đấu đa năng thế hệ thứ 5 Su-57E và máy bay chiến thuật hạng nhẹ Checkmate. Một nguồn tin thân cận với tập đoàn nhà nước Rostec nói với TASS rằng phái đoàn Nga đã lên kế hoạch thảo luận về triển vọng hợp tác với Ấn Độ trong việc chế tạo máy bay thế hệ thứ 5, đặc biệt là máy bay chiến đấu Checkmate. Ngoài ra, khách tham quan triển lãm hàng không Aero India 2023 sẽ được chiêm ngưỡng hàng loạt máy bay chiến đấu tiên tiến như máy bay chiến đấu siêu cơ động Su-35 và Su-30 SME, trực thăng chiến đấu Ka-52E. Trong phân khúc phòng không, Rosoboronexport sẽ trưng bày toàn bộ các khí tài có thể hoạt động độc lập và là một phần của hệ thống phòng không. Gian trưng bày của Nga sẽ trưng bày hệ thống phòng không tầm xa S-400 Triumph, hệ thống tên lửa phòng không S-350E Vitas, hệ thống tên lửa đất đối không Viking. Theo truyền thông Nga ngày 12 tháng 2, nước này đã cung cấp cho Ấn Độ số vũ khí trị giá khoảng 13 tỷ đô la trong 5 năm qua. Ngoài ra, New Delhi còn đặt hàng mua thêm một số vũ khí và thiết bị quân sự trị giá hơn 10 tỷ đô la từ Moscow. Ấn Độ là nước mua nhiều vũ khí của Nga nhất thế giới. Số vũ khí Moscow bán cho Ấn Độ chiếm khoảng 20% các đơn đặt hàng hiện tại của Nga. Được biết, triển lãm hàng không lần thứ 14 diễn ra tại thành phố Bangalore của Ấn Độ từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 2. Reuters đưa tin, lực lượng phòng vệ Estonia và quân đội Đan Mạch thuộc nhóm chiến đấu hiện diện tiền phương tăng cường của NATO đã tiến hành các cuộc tập trận hỏa lực vào ngày 15 tháng 2 tại thành phố ven biển Perakula của Estonia. Xe tăng Leopard và xe chiến đấu bộ binh CV-90 được sử dụng để tập trận, chuẩn bị cách đối phó với kịch bản kẻ thù tiến hành các cuộc đổ bộ đường biển. Quân đội Đan Mạch đã triển khai 14 xe tăng chiến đấu Leopard 2, trong khi quân đội Estonia sử dụng xe chiến đấu bộ binh CV-90. Trung tá Christian Poulsen, chỉ huy lực lượng Đan Mạch giải thích rằng cuộc tập trận được tổ chức để đối phó với bất kỳ mối đe dọa nào ở Estonia, nơi có đường bờ biển dài dễ bị tấn công nếu xung đột xảy ra. Được biết, Đan Mạch đã cam kết cung cấp xe tăng Leopard 1 cho Ukraine. Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ ngày 15 tháng 2 tuyên bố nước này hy vọng Trung Quốc sẽ không sử dụng bất kỳ chuyến thăm của các thành viên quốc hội như cái cớ để hành động quân sự ở đảo Đài Loan.
Bà Wendy Sherman đồng thời kêu gọi các nước cảnh báo Bắc Kinh tránh xung đột về vấn đề này. Tôi kêu gọi các nước nói với Trung Quốc rằng điều này ảnh hưởng đến tôi, ảnh hưởng đến người của tôi, quốc gia của tôi. Đó không phải là ý kiến hay. Reuters dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ phát biểu tại một sự kiện ở Washington. Ngoài ra, bà cũng cho biết Washington ngày càng lo ngại về mối quan hệ đối tác Trung Quốc với Nga và sự hỗ trợ đối với xung đột ở Ukraine. Bà Sherman nói, điều tôi muốn nói với tất cả những ai đang ủng hộ Nga rằng đó sẽ là gánh nặng gây cản trở sự phát triển của các bạn. Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và tuyên bố sử dụng vũ lực nếu cần thiết. Dù công nhận chính sách một Trung Quốc, nhưng Mỹ vẫn không ngừng cung cấp hòn đảo vũ khí nhằm tăng năng lực phòng thủ. Cựu thống đốc bang Nam Carolina bà Nikki Haley ngày 14 tháng 2 thông báo tranh cử tổng thống Mỹ năm 2024. Theo đó, bà là ứng viên đáng gờm đầu tiên thách thức cấp trên cũ của mình, cựu tổng thống Donald Trump. Trong video vừa công bố, cựu thống đốc cho biết, tôi là Nikki Haley và tôi đang tranh cử tổng thống. Dưới nhiệm kỳ của ông Trump, bà Haley được bổ nhiệm là đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc từ năm 2017 đến năm 2018. Bố mẹ của bà Haley là người nhập cư từ Ấn Độ. Họ mở một cửa tiệm thời trang thành công ở miền nông thôn, bang Nam Carolina. Sau khi bước vào chính trường, bà Haley gây tiếng vang trong đảng Cộng hòa nhờ khả năng thể hiện quan điểm ấn tượng trong các vấn đề về giới và sắc tộc, theo cách mà các đối thủ không thể làm được. Theo Reuters, bà Haley cũng khắc họa chân dung bản thân như một người bảo vệ lợi ích của Hoa Kỳ trên trường quốc tế. Khi giữ vị trí đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, bà chứng kiến chính quyền Tổng thống Trump rút Mỹ khỏi hiệp ước hạt nhân với Iran. Thỏa thuận được ký dưới thời Tổng thống Dân chủ Barack Obama và bị chỉ trích mạnh mẽ trong đảng Cộng hòa. Nếu có thể chiến thắng trong nội bộ đảng Cộng hòa năm 2024, bà Haley sẽ là người phụ nữ đầu tiên đại diện đảng tranh cử Tổng thống, cũng như là ứng viên đầu tiên không phải là người da trắng đại diện giành ghế ở Tòa Bạch Ốc. Bà Haley hiện giờ không phải là gương mặt nổi trội nhất. Tỷ lệ ủng hộ bà trong các bảng khảo sát chỉ ở mức 1 chỉ số. Tuy vậy, trong chính trường Mỹ, bà nổi tiếng với việc chiến thắng trong những cuộc so găng khó khăn, dù bị đánh giá thấp hơn lúc đầu. Theo Reuters, những ứng viên khác từ đảng Cộng hòa có thể thách thức ông Trump trong cuộc đua tới Nhà Trắng năm 2024 bao gồm cựu Ngoại trưởng Mike Pompeo, thống đốc đương nhiệm Florida Ron DeSantis, cựu Phó Tổng thống Mike Pence và thống đốc đương nhiệm New Hampshire Chris Sununu. Một trong những cú sốc nguy hiểm nhất đối với thế giới chính là thảm họa hạt nhân. Mặc dù vậy, nghiên cứu mới đây cho thấy người dân tại Mỹ và Anh chưa nhận thức rõ vấn đề, mặc dù xung đột giữa Nga và Ukraine đang khiến cho chiến tranh hạt nhân có khả năng xảy ra hơn bao giờ hết. Theo bài nghiên cứu của Đại học Cambridge được trang tin Talk News trích đăng hôm 14 tháng 2, một cuộc chiến tranh hạt nhân toàn diện sẽ gây ra nạn đói toàn cầu và quét sạch gần 2/3 dân số thế giới. Xét trong 40 năm qua, xung đột giữa Nga và Ukraine đang làm cho tình huống này có khả năng xảy ra hơn bao giờ hết. Được biết, các vụ nổ hạt nhân sẽ gây ra hiệu ứng dây chuyền từ bụi phóng xạ, có thể làm hàng triệu người thiệt mạng, ngay cả khi ở cách xa trung tâm vụ nổ. Đồng thời, theo giả định có tên gọi là mùa đông hạt nhân, các vụ nổ sẽ ném một lượng lớn mảnh vụn vào tầng bình lưu, làm che khuất phần lớn mặt trời trong vòng một thập kỷ. Hệ quả là nhiệt độ toàn cầu sụt giảm, gây ra tình trạng mất mùa và nạn đói trên diện rộng. Nghiêm trọng là thế, nhưng theo ông Paul Ingram, nghiên cứu viên thuộc Trung tâm Nghiên cứu Rủi ro Hiện sinh của Đại học Cambridge, công chúng ít hiểu biết cũng như ít tranh luận về hậu quả lâu dài và khủng khiếp của chiến tranh hạt nhân. Minh chứng cho điều này, kết quả nghiên cứu của Đại học Cambridge cho biết chưa đến 6% người dân Anh từng nghe về khái niệm mùa đông hạt nhân. Trong khi đó, tỷ lệ này đối với người Mỹ là 9%. Mặc dù từ trước đến nay, khái niệm về mùa đông hạt nhân vốn tràn ngập trong văn hóa Anh và Mỹ vào thời kỳ chiến tranh lạnh, thông qua tiểu thuyết, các chương trình truyền hình, các bộ phim như Threat hay The Day After. Bên cạnh đó, số người nghe được những thông tin khác về hạt nhân còn ít ỏi hơn. 3,2% theo kết quả khảo sát ở Anh và 7,5% khi khảo sát tại Mỹ. Ông Ingram cho rằng cần tăng cường sự hiểu biết của người dân về chiến tranh hạt nhân, nhất là tại các quốc gia sở hữu loại vũ khí hủy diệt này. Theo bài nghiên cứu, ngay cả một cuộc chiến tranh hạt nhân hạn chế cũng có thể gây ra nạn đói hàng loạt cho hàng trăm triệu người ở các quốc gia không tham gia vào bất kỳ cuộc xung đột nào. Chúng ta cần hạn chế suy nghĩ có thể sử dụng vũ khí hạt nhân để đe dọa hoặc hỗ trợ cho các hoạt động quân sự. Bởi giả định Nga có tiềm lực hạt nhân tương đương Mỹ, khoảng 780 megatấn, thì việc sử dụng chỉ 0,1% năng lực hạt nhân cũng đã có thể cướp đi sự sống ít nhất của 225 triệu người, ông Ingram nhận định. Được biết, để thực hiện bài nghiên cứu, Đại học Cambridge đã khảo sát 3.000 người ở Anh và Mỹ.
đồng thời sử dụng kỹ thuật đồ họa để tóm tắt các hậu quả từ mùa đông hạt nhân, dựa trên mô hình khí hậu hoặc dựa trên những hiện tượng từng được quan sát như cháy rừng và núi lửa. Liên quan đến các lệnh trừng phạt đối với Nga, đại diện của 27 quốc gia thuộc Liên minh châu Âu vừa nhóm họp tại Brussels hôm 15 tháng 2 để thảo luận về các lệnh trừng phạt mới có thể gây thiệt hại 11 tỷ euro đối với Nga. Theo Reuters, các biện pháp trừng phạt mới có thể được thông qua vào ngày 24 tháng 2, thời điểm đánh dấu xung đột giữa Nga và Ukraine xảy ra tròn một năm. Mặc dù vậy, đến lúc này, các đề xuất cụ thể chưa được tất cả các thành viên của EU nhất trí. Phát biểu tại cuộc đàm phán, Chủ tịch Liên minh châu Âu, bà Ursula von der Leyen cho biết EU đang làm suy yếu khả năng duy trì chiến tranh của Nga. Với 9 gói trừng phạt, nền kinh tế Nga đang bị thu hẹp và Liên minh châu Âu cần tiếp tục gia tăng sức ép. Cụ thể, gói trừng phạt trị giá 11 tỷ euro sẽ nhắm đến một số linh kiện điện tử và linh kiện lưỡng dụng, được sử dụng trong các hệ thống vũ trang của Nga như máy bay không người lái, tên lửa và máy bay trực thăng. Gói trừng phạt thứ 10 cũng có thể nhắm vào Iran với mục tiêu cụ thể là lực lượng cách mạng vệ binh Iran. Đã có hàng trăm máy bay không người lái do Iran sản xuất được Nga sử dụng trên chiến trường ở Ukraine. Vì vậy, lần đầu tiên EU đề xuất các biện pháp trừng phạt nhắm vào các nhà điều hành kinh tế của Iran, bao gồm cả những người có liên hệ với lực lượng cách mạng vệ binh, bà Ursula von der Leyen cho biết thêm. Theo nguồn tin của Reuters, gói trừng phạt thứ 10 có đề cập đến việc loại thêm 3 ngân hàng Nga khỏi hệ thống thanh toán SWIFT, gồm có ngân hàng tư nhân Alfa-Bank, ngân hàng trực tuyến Tinkoff và công ty cho vay thương mại Rosbank. Đối với hoạt động nhập khẩu, EU sẽ không mua cao su và nhựa đường từ Nga. Bên cạnh đó, kênh tiếng Ả Rập của đài RT sẽ không được phát trên lãnh thổ EU. Về xuất khẩu, nguồn tin cho biết các mạch và linh kiện điện tử, thép, nhôm và nhiều máy móc thiết bị khác sẽ không được bán cho Nga. Đồng thời, EU cũng đề nghị hạn chế hơn nữa việc các công ty liên kết với Nga và cho phép công dân Nga góp mặt trong hội đồng quản trị. Được biết, mục tiêu của EU là vừa mở rộng các biện pháp chống lại Nga, vừa khắc phục các lỗ hổng đối với những biện pháp trừng phạt hiện có, bao gồm kiểm soát chặt chẽ hơn việc bán dữ liệu vệ tinh cho Trung Quốc trước nguy cơ thông tin này được chuyển cho Nga. Ngoài ra, EU cũng đang xem xét các nghiệp vụ báo cáo bổ sung để theo dõi tốt hơn các tài sản của Nga ở châu Âu. Theo các quan chức, đến nay đã xác định được khoảng 34 tỷ euro tài sản của Ngân hàng Trung ương Nga trên lãnh thổ EU. Liên minh châu Âu đang tìm cách sử dụng những tài sản bị đóng băng do lệnh trừng phạt để tài trợ cho việc tái thiết Ukraine sau chiến tranh. Trong khi đó, hàng nghìn người đã xuống đường tại các thành phố lớn của Colombia để phản đối chính phủ khi họ cho rằng những cải cách của Tổng thống Gustavo Petro trong lĩnh vực y tế và giáo dục có thể làm kinh tế thêm bất ổn và gia tăng tình trạng tội phạm, hãng tin Reuters cho hay. Theo Reuters, các cuộc biểu tình hôm 15 tháng 2 do đảng đối lập thuộc phe cánh hữu tổ chức có quy mô tương tự như các cuộc tuần hành diễn ra trước đó một ngày, khi Tổng thống Petro khuyến khích nhiều người tràn ra đường để ủng hộ các biện pháp cải cách. Chúng tôi rất lo ngại cho tình trạng đất nước. Colombia có nền tảng y tế tốt thứ 6 trên thế giới và điều đó có thể mất đi khi họ muốn xóa bỏ quỹ chăm sóc sức khỏe cá nhân. Chính phủ nên cân nhắc để các biện pháp cải cách hướng đến lợi ích tất cả mọi người, nhưng chúng là thành tố quan trọng của xã hội. Đó là lý do tại sao chúng tôi muốn chính phủ tôn trọng thể chế. Được biết, ông Petro là tổng thống cánh tả đầu tiên của Colombia. Ông đã trình bày về một cải cách y tế gây tranh cãi trước Quốc hội vào hôm 13 tháng 2. Theo đó, sẽ tăng lương cho các nhân viên trong ngành, với hy vọng người dân có thể tiếp cận dịch vụ dễ dàng hơn và được điều trị bệnh nhanh chóng. Bên cạnh đó, chính phủ sẽ tăng cường chống tham nhũng bằng cách loại bỏ những dịch vụ thanh toán trung gian. Tổng thống Colombia cũng đề xuất các cải cách về lao động và lương hưu, cùng với chương trình miễn học phí cho sinh viên nghèo, trợ cấp cho các gia đình thu nhập thấp và người già neo đơn. Vào năm trước, ông Petro đã xây dựng được một liên minh vững chắc trong Quốc hội với sự hỗ trợ từ các đảng cánh tả, trung hữu và cánh hữu, giúp ông thực hiện chương trình cải cách thuế. Tuy nhiên, kế hoạch cải cách y tế của ông đã gây ra sự rạn nứt trong liên minh và thậm chí trong chính phủ. Đảng đối lập chỉ trích các đề xuất của Tổng thống Petro, cho rằng cải cách theo hướng này có thể gây bất ổn cho nền kinh tế, khiến đất nước rơi vào hỗn loạn và làm tình trạng nghèo đói trầm trọng hơn. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.